Thực hành ngọ trai trong chính niệm tại ngày tu tập đầu tiên khóa sinh hoạt Phật Pháp Phật giáo với tuổi trẻ tỉnh Thanh Hóa lần thứ 16. Là bữa cơm đầu tiên xa nhà, chắc hẳn sẽ có nhiều bạn còn bỡ ngỡ. Thế nhưng ngược lại với những lo âu đấy, bữa cơm chay đặc biệt và ngon miệng đến từ ban ẩm thực khiến cho các bạn khóa sinh vô cùng thích thú. Đặc biệt hơn thảy là không khí của bữa ăn luôn được giữ trong chánh niệm. Trước khi ăn, quý thầy đã hướng dẫn các bạn nghi thực thọ chay trong nhà Phật, giúp thực hành tâm tri ân người nông dân đã vất vả sớm hôm làm ra hạt gạo, tri ân người cúng dường cho mình những bữa ăn ngon, tri ân những cô bác nhà bếp và tất cả mọi người đã phục vụ bữa ăn cho mình. Đó là những món ăn từ rau, đậu và lạc có nguồn gốc thực vật đã được quý thầy, quý sư cô và các cô bác Phật tử khéo léo chế biến với màu sắc hấp dẫn với hương vị thơm ngon, đầy đủ chất dinh dưỡng. Và hơn cả, trong mỗi món ăn đều có chứa đựng gia vị ngọt ngào tình yêu thương của tất cả mọi người dành cho các bạn khóa sinh.